Hello, chưa bao. Nhân dịp mùa Giáng sinh và năm mới 2015 sắp đến, các con Hải Thủy và các cháu Thủy Linh, Thủy Anh và Cú Thiện, Đức Thiện sẽ thêm một tuổi mới. Ông già Noel đến và chúc mừng cho tất cả các cháu đã luôn ngoan ngoãn và chúc các con cháu một năm mới tốt đẹp. Tất cả các doanh nghiệp mới với những dự định và những mơ ước của các con sẽ trở thành hiện thực, khỏe mạnh, an bình và thịnh vượng. Hy vọng rằng các cháu sẽ luôn vâng lời người lớn, ăn no trong lớn, luôn tôn trọng ông bà và cha mẹ, lịch sự chào hỏi tất cả mọi người. Có câu cổ ngữ xưa đã nói: uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây. Chúc cả gia đình ta tận hưởng một mùa Giáng sinh đầm ấm và một năm mới tràn đầy hạnh phúc. Ho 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 ho.